ơi, sao mưa gió lạnh lẽo mà ông ngồi đây chi vậy? Cậu ơi, mấy đứa nhà tôi nó đói quá cậu ơi. Vậy hả? Nhà ông là nhiều con lắm hả? Đúng rồi cậu ơi, mấy ngày dịch dụng đâu có gì cho nó ăn đâu cậu ơi. Vậy giờ nhà ông ở đâu gần đây ông, tôi đưa ông về. Nhà tôi trong kia kìa. À vậy hả? Thôi để tôi đưa ông về, rồi có gì tôi phụ cho mấy đứa nhỏ cho nó ăn uống này kia cái thứ. Cảm ơn cậu nha. Rồi đi về cho tôi. Đi. Đâu nhà ông đây hả? Vô đây. À, vô. Đâu con cái gì đâu? Mấy đứa nhà tôi đây nè cậu ơi. Trời ơi, cái đứa này hả? Nè, mấy đứa này nè. Mấy đứa này là con quá hả? Chứ ông tưởng mấy đứa nào? Trời, tôi tưởng là mấy đứa nhỏ thiệt đó. Coi như là ngồi ở ngoài là xin ăn cho tụi này á hả? Đúng rồi. À. Tôi cưng nên tôi coi như con vậy đó. À, vậy mà tôi tưởng là con này cái nheo nhóc quá. Này con cạn, này con thứ, này con út. Wow, bên trong còn quá trời con luôn kìa. Chứ ông nghĩ tôi nhiêu đây tuổi làm gì mà tôi có nhiều con. À, trời ơi, chả ăn rồi, nãy giờ tưởng giàu lắm chứ. Ảo chó, xẹo chó. Ok. Ok, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của mình là Hugo Dương. Để các bạn mới chưa biết, mình chuyên review và sẽ kinh nghiệm về cá cảnh du lịch, đồ ăn vân vân. Thì vừa rồi cái đoạn đầu là mình với lại ông bạn đây là một cái trích đoạn vui vui để mình dẫn vào cái clip hôm nay thôi. Thì hôm nay là mình qua nhà một người bạn, một người anh em với mình. Đó thì ở trong cái nhà của người bạn mình á có rất là nhiều những loài cá đó độc lạ, độc hại lắm hả các bạn ha. Thì bây giờ đây là cái hồ ngoài cửa, cái hồ đầu tiên. Thì bây giờ mình cùng tham quan, mình ngắm cá ở trong cái hồ này trước, xong rồi lát hồi mình sẽ đi sâu vào bên trong. Ủa ông, như vậy thì cái hồ này của mình là kích thước bao nhiêu? Tôi thấy cũng to quá nè. Cái này của tôi là 1m89, rộng 89, cao 89. Coi như là đủ cho một con cá rồng nó có thể bơi thoải mái, quay đầu phát triển. Đúng rồi. Ok. Trong đây coi như là mình có hai con sam, một con củ sừng bông, đúng, một con ngân với một con huyết. Thì cái con huyết này là kích thước bao nhiêu vậy không? Con này của mình là khoảng 45 đến 48 cm. Vậy cũng tương đối cũng nhỏ chứ chưa lớn đâu. To hơn con nhà tôi. To hơn. Ông cái gì cũng to hơn tôi. Rồi mấy con này là Black Diamond đúng không? Đúng rồi, con này là Black Diamond, nhưng mà có một con này là nuôi trong phong tối, đánh đèn nhiều cho nên cái hoa nó sẽ ngả màu vàng. Cái chấm tròn đúng rồi, nó sẽ tối hơn cái đúng rồi, con kia kìa. Cái chấm tròn màu trắng của nó nè, nó sẽ hơi nâu hơn cái con bên trong. Còn con bông này là kích thước bao nhiêu? Tôi thấy cũng to đó chứ. Con này của tôi là 40, khoảng từ 46 đến 48. Để một cái con củ sừng mà riêng cái con củ sừng bông này mà nó lớn tới cái kích thước này là mình nuôi cũng khá lâu. Con này, cái hồ này của ta thì chơi theo chủ đề là rồng bay ở trên, con bông này là như là một dạng đại diện cho con thuần luồng ở dưới. Nhưng mà hôm nay con rồng nó buồn tình cho nên nó xuống chơi với con thuần luồng luôn rồi. Con rồng bữa nay xuống chơi chung với lại thuần luồng. Ok, thì cái hồ đầu tiên nó cũng bao nhiêu đây cá nữa các bạn. Đó, mình thấy ở bên trong là còn một vài cái hồ nữa đó, cá cũng còn rất là nhiều. Thì giờ mình nhờ người bạn của mình dẫn mình vô bên trong để xem tiếp cái hồ bên trong ha. Ok rồi, vô bạn ơi. Rồi, đây. Đây cũng là một cái hồ, cũng là một con huyết hả các bạn ha. Ồ, nó thấy tay mình nó lại nè. Con này đặc biệt là nó thích chơi đồ chơi. Thích chơi đồ chơi hả? Thích chơi đồ chơi là sao không? Mỗi lần mà bình thường thì nó không được sung cho lắm, nhưng mà mình có một cái gì đó để mình quánh lộn với nó. Như bây giờ mình chơi ghế với nó thì nó sẽ sung. Coi như là thích bạo lực. Đúng rồi. Con kia thì hiền, con bé nhút nhát. Còn đây là cô bé hung dữ. Cô bé hung dữ. thích bạo râm. Ở cái hồ này tôi thấy là mấy con như là albino nhiều quá phải không ta? Đúng rồi, hồ này tôi chơi theo cái style là albino. Nhưng mà không có tiền mua rồng albino. Cho nên thôi chơi tạm rồng không albino. Không, cái con này nó lại là điểm nhấn. Mấy con này là nó albino hết rồi, con này nó lại là khác, nó giống như là một điểm nhấn vậy. Có thể coi như vậy. Đó là ngụy biện như cái sự không có tiền mua rồng albino. Để tôi coi mấy con sam này coi. Sam này mình gọi là sam gì ta? Con này là con sam hoàng đế albino.
Sâm hoàng đế bên nào. Đúng rồi. Chua vô bên trong. Tí xíu nó ra đi. Cái con này là kích thước khoảng bao nhiêu ta? Con này chắc 22 đến 25 cm. Là cái đường kính đó. Đúng rồi. Còn cái con kia là con Kim ngân. Kim ngân sọt. Kim ngân. To chứ bộ, nó to hơn mình. Nó to, con này cũng 6-7 ngón. Hồ này thì kích thước bao nhiêu không? Hồ này của tôi là 2m3, 2m3, rộng 76, cao 90. Vậy cái hồ này là dài hơn cái hồ ngoài? Dài hơn hồ ngoài, nhưng mà tính là thể tích thì hai cái xem nhau. Ủa sáng giờ ông cho nó ăn sáng gì chưa ấy? Đồ ăn nãy ông ủng hộ tôi nói là tôi có chuẩn bị sẵn nè. Tội nghiệp thương mấy thằng nhỏ. Đây là bây giờ cho ăn sáng luôn ha. Ông có nhiêu đây đứa nữa mà ông than dữ vậy? Tôi còn mấy đứa nữa ông ơi. Nhiều đứa ở đâu nữa? Dưới đằng sau. Dưới sau đó hả? Nhà tôi nheo nhóc mà. Dưới. Wow, đấu kiếm. Nhân vật đấu kiếm nó là này xoáy vào cặp càng của nó thì càng nó dài. Cho nên là nó cầm kiếm, tôi cầm đao. Ủa vậy con này là sọt đúng không? Nó bị lùng ông ơi. Bị lùng, nó bị ngắn đó đúng không? Đúng rồi. Rồi đuôi cũng càng cũng dài nè. Con này nó có cái cầm ngộ quá ha. Nó chửi tôi sáng giờ tôi chưa cho nó ăn đó không? Như là sáng giờ đi ra ngoài bỏ bê. Không, tôi phải xin đi xin mà. Đi ăn xin mà. Nhưng mà đi ăn xin về trễ quá chưa cho ăn. Đúng rồi, cho nên nó chửi. Cầm bự. Thằng này là cái thằng hỗn láo nhất nhà. Sao hỗn láo chứ nhà? Mỗi lần mà đó, nó rất là quạo luôn. Mỗi lần mà tôi bật cái gì đó là nó cầm kiếm, tôi cầm khiên, hai đứa chém nhau. Đâu khiên nè. Assemble. Captain Captain American. Bây giờ quay nó lộn rồi nha. Rồi quay hướng nào. Rồi bên trong có mấy con phi phụng nữa cũng lùn luôn kìa. Đúng rồi, mấy đó là mấy con ăn mấy con gọi là nô lệ. 1 2 3 4 5 6 7. 7 chú lùn. 7 chú lùn. Cái này nó là ác quỷ. Ác quỷ. Câu chuyện mới là ác quỷ và 7 chú lùn. Ác quỷ và 7 chú lùn. Cái này là phải có American. Con này kích thước nhiêu ông? Con này chắc khoảng chừng 30 cm. Gần 30 thôi. Đúng rồi. Giờ mình ngoài mấy con cá rồng này ra thì mình còn con nào nữa không? Vẫn còn một con. Còn con nữa. Nhưng mà vị trí của nó hơi bị khó nhìn, ông có nhìn được không? Chơi, chỗ nào cũng nhìn. Vô. Rồi. Đây là hoàng kim giáp. Hoàng kim giáp. Bị viêm gan. Viêm gan hay vàng khè. Ông đang bơm đó đúng không? Đúng rồi. Nhưng mà cái hồ này hiện tại bây giờ nắng nó vô cho nên tạo nó lên hơi nhiều. Con này tôi thấy nó có ánh tím không nè, phải không? Nó có tí ánh tím. Ánh tím cho ở nên trên một phần nó không trắng chứ bây giờ nó không tối là nó ra blue liền. Bối full. Cái này cũng có 7 chú lùn luôn rồi. Đây là có 6 chú lùn. 6 chú lùn. Một chú bị bà phù thủy bắt đi rồi. Phù thủy thích một chú cho nên lấy về làm chồng lẻ rồi. Hồi nãy em nói tôi là có bạch tuyết và 7 chú lùn thật thụ ở đâu rồi?
Này tôi không có bạch tuyết 7 chú lùn, tôi có lọ lem mà 7 chú lùn được không? Lọ lem được hết. Ok, đây. Wow. Nhưng mà có 2 chú đang đi lạc chưa về. 1, 2, 3, 4, 5 5 chú. Đây là bạch tuyết. Bạch tuyết. 3 bạch tuyết luôn. Đây là hoàng tử. Hoàng tử. Còn kia là con rết của hoàng tử. Cái trong hồ này của ông á là ông đang rải nền gì ông? Cái này là cát granite. Nó một loại đá khoáng. Cái này là tại sao mình lại rải cái nền này, mình không rải cái nền khác? Cái này tôi thích nó tại vì có hai nguyên nhân. Thứ nhất là cái khối lượng nó rất là lớn, nó lớn cho nên nó nặng lắm. Mấy cái phần cạnh nó không có bị lún vô. Thứ hai nữa là cái màu của nó giúp cho con cừu sừng nó tương phản cái màu của sừng lên, cừu sừng sẽ lên màu. Rồi con cừu sừng là một cái loài cá tầng đáy, cho nên cái phần tiếp xúc trực tiếp là cái phần bụng của nó. Khi mà có nền thì là cái bụng nó sẽ cảm thấy thoải mái hơn, giống như là mình đi một đôi dép tốt, nó khác là mình đi trên không. Đó là lý do vì sao tôi xài cái nền này. Thành ra là những cái con mà trong hồ á, cái màu đen của nó đậm lên đúng không? Đúng rồi. Đây là có đế với lại con kia là nai, cừu sừng nin. Nin. Đó, con nin sọt các bạn. Con này là hiếm à. Để mình sẽ chưa thấy ngoài luôn á, mới thấy luôn á. Đưa tụi nó ra đưa nó ra ánh sáng. thằng lùn thứ nhất. Tí nữa bắt luôn, giờ chỉ khều cho mấy bạn coi thôi. Tí nữa bắt ra gỗ. Lùn thứ hai. Nhẹ tí nữa, nó ra giữa được rồi. Còn nó chưa đủ ý nhớ nó nhát. Đó được rồi đó, ok được rồi đó. Ô nó lùng tịch là thiệt luôn. Nó có 1 phút rồi. Rồi nè, con nên sọt các bạn. Con này ở Việt Nam mình chắc là cũng độc hại đó, hàng độc hại đó. Con này có một cái biệt tài là dạ chết rất là giỏi. Nó nằm lật lại hả? Đúng rồi. Đó là cái bản năng đó thôi. Nó mập quá, nó nằm luôn vậy không. Cái lúc mà ông mới phát hiện á, mà lần đầu á mà nó nằm vậy chắc cũng hết hồn á, thì tưởng nó bị gì. Đang là tính khóc rồi, nhưng mà lấy khăn giấy ra thì là nó tỉnh lại, nó ra nó cười mình. Mấy cái lông của mấy cái sừng của nó quéo vậy. Tại vì nin nó sẽ nhiều cái gai hơn là thông thường, mà con này nó ngắn cho nên cái gai nó sát vô. Đúng rồi. Đây là chú lùn thứ 3. Đế nha, mấy con ngoài con nin sọt thì mấy con này là đế hết. Đúng rồi. Cái đuôi đẹp quá kìa. Đó, nó căng lên. Con này xòe cái quạt ha. Quá đẹp. Rồi, tới chú lùn thứ 4. Còn cuối cùng. Thứ 5 chứ, đúng không? Thứ 5 đúng không chưa? Đúng rồi. Thứ 5. Còn 2 con ngoài kia nữa. Cái này nhát hơn. Cái này khá là nhát. Rồi đi anh quay được. Đó. năm chú lùn. 5 con rồi. Rồi nàng bạch tuyết. Bạch tuyết hơi e thẹn do là con gái mới lớn. Hai con này cái size nó cũng gần bằng nhau phải không hả? Đúng rồi, hoàng tử bạch tuyết thì nó vừa size nó mới cao bằng nhau. fit. Nó mới khớp. Mới khớp và mới ra con ghê. Nè con ghê rồi, trời không thấy nó đâu luôn. Kìa. Đó. Đừng luôn đó. Chút xíu à, chạm ngón tay. Mấy con dài nó nhanh là mấy con ngắn. Rồi, đẹp. Rồi. Đó, mệt đi. Hoàng tử. Rồi luôn chớ đi. Nè, con này ra nè. Đi. Trắng gì mà sáng thế. Tại vì em xài kem trộn. Kem trộn mà.
Kem trộn mà trắng như ma. Đó này, hai cha con nè. Đó mấy ông giờ mà cái vợ của ổng kìa, cái vợ của ổng cột cũng thông luôn. Cái như là nhịn không, tại vì cái vật là cái vật phong thủy. À, vật phong thủy đúng không? Có nghĩa là nếu như bắt một con cá mà cái vật không rách, nó sẽ hút. Ví dụ như con cá nó hút nó dãy thì nó sẽ làm cho tắt cái miệng nó. Có cọng thun này nó hút một cái đó, dục cọng thun nó chui ra được, đỡ tắt cái miệng. Không, đó nó vui thôi nha. Cái đó sự thật là không có tiền mua vật mới thiệt. Tôi đang định nói là nhịn ăn nhịn mặc là cái vật cũng phải nhịn mua cái mới. Đúng rồi, được rồi đó. Rồi, nó đẹp đó. Bây giờ để các bạn có thể thấy được cái độ lùn của nó đó, vì bây giờ mình sẽ nhờ ổng bắt ra bên ngoài thau luôn đó. Xong rồi ở đây chỉ có 5 con lùn thôi, bây giờ ngoài kia còn 2 con nữa nhỏ đó, mình sẽ để chung với nhau đó, để các bạn thấy được cái độ ngắn của nó các bạn ha. Đây là để tụi nó nè các bạn, móc tụi nó ra đây nè. Cá lên ơi, cá đi, bán cá đi, bán cá không bán thân đi. Anh ơi, lại mua cá nè anh ơi. Em bán cá nè anh ơi. Cá em bán, em lựa đi, em cân ký cho. Cái gì lạ trời? Cái này gọi là củ sừng anh. Đó, em có 5 con sọt với lại một con bạch tuyết. Lại đây mua ủng hộ em đi. Em bán cá nha, em không có bán thân đâu nha. Con này làm món gì được? Con này hả? Con này anh làm món nào cũng được hết á. Đó thì không có thấy luôn á. Đó, mày vô. Bán cá đi. Đây là nhà mình có một con beta nha các bạn. 2 con beta. Đó, đây là một con đang bắt ra nữa. Đó. Đây như lồng nọc hết trơn. con này bé hơn Nữa. bé hơn. Đây là 7 màu, một con beta, một con beta 7 màu. Dễ thương các bạn. Chút xíu à. Nhỏ xíu à. Được nửa ngón tay. Này ngón tay được ngón. Giờ vô đây gặp mấy anh lớn luôn. Đó, đây là con sọt niên này các bạn. Còn đây là 2 con đế ha, 2 con đế sọt nhỏ baby á. Đó, các bạn thấy nó mới bằng được nửa cái đuôi à. Nhỏ xíu à. Thành ra là 2 con này nữa là 7 con. Cộng với lại 5 con bên đây nữa là 7 con. Đó, 7 chú lùn. Thì đây là 5 con sọt với một con bạch tuyết. Đó, ở đây là 2 con đế nữa, 2 con đế sọt nữa. Như nãy mình mới quay cho các bạn coi. Thì 5 con này đó, ngày nào ông cũng bắt để ông đo coi là có cái lớn miếng nào không. Nó đẹp, nuôi hoài không lớn. Nuôi hoài không lớn luôn. Nuôi thì vẫn tốn mồi nhưng mà nó không lớn được các bạn. 4 con đế, một con nin nha. Mình rất là thích con nin này. Đây nè các bạn, đó con nin. Con nin sọt ha. Đây, đế, này đế. Đó. Rất là đẹp, độc, giá trị thì khỏi bàn rồi. Mà cái điều là mấy con này nó cái body nó không có bị cong. Tại vì mình thích những con nào mà sọt nhưng mà không có vẹo. Không có vẹo. Nó giống như là người lùn nhưng mà không có gù vậy. Ông ơi, vậy á, nghe. thì những cái con mà đặc biệt như vậy nè, đó thì ông lấy nó ở đâu vậy? Những con này là con nào cũng đều có một cái câu chuyện. Khi mà tôi sở hữu được mỗi con trong đây là đều có một cái duyên của nó. Giống như là một con thì tôi bắt ở bên Thái, một con tôi đưa về từ Indo, một con tôi đưa về từ Sing. Đặc biệt em này thì tôi lại bắt được ở Việt Nam. Con đặc biệt là nhất là ở Việt Nam. Đúng rồi. Có những thứ mà không ngờ nhưng mà nó có một cái duyên. Coi như là mỗi con một quốc tịch. Này chú lùn đa quốc tịch. Nước nào cũng có chú lùn hết.
Như vậy thì những cái con mà mình lấy từ ở nước ngoài về á, thì cái quá trình mà mình từ khi mà mình mua nó tới khi mà mình nhận được nó thì có những cái khó khăn gì không? Nó có những cái cung bậc cảm xúc. Là khi mình order lúc đó là mình sẽ thấy hồi hộp, rồi khi mình mong chờ lúc đó mình sẽ thấy lo lắng, có những cái vấn đề này nào đó rủi ro. Còn khi mà nó về với mình á, lúc đó mình vỡ òa. Coi như là mình đã trước khi mà mình đã nhận được những cái chú cá này á, thì đã có những cái rủi ro nào không, mình phải chia sẻ với mọi người? Có. Trong này là 7 con, nhưng mà thực sự ra để mà tìm được 7 con này thì mình phải mua hơn 10 con. Nó có những rủi ro. Thứ nhất là bây giờ có những con sọt, nhưng mà do người ta mình không biết là người ta dùng những thủ thuật gì, mình nuôi nó giãn ra. Rồi còn những trường hợp thứ hai nữa là có những người bán người ta không có tâm. Người ta đúng rồi, người ta gửi cá về, hoặc là con cá có vấn đề gì đó, người ta mới cố tình người ta bán cho mình, tại vì người ta biết mình ở sai. Coi như là mình sẽ khó để mình complain lại. Đúng rồi, đối với họ. Đúng rồi đó. Coi như là để mà có những sở hữu được cái bộ sưu tập này các bạn, thì ông bạn của mình đó đã kinh qua rất là nhiều những cái khó khăn rồi, những cái gian nan rồi. Đó không phải là mua cái này là mình đặt mua xong rồi chuyển về là đơn giản đâu ha. Nên đứa nào trong đây cũng có một cái câu chuyện vui rồi từng đứa. Nên mình coi trong lúc đầu mình nói là mỗi đứa con là như vậy đó. Mình coi đứa nào cũng như là thảo nào mà ông cưng tụi nó dữ vậy. Đúng rồi, cưng như con. Với lại giờ tôi nói vô cái con này đi ha, con Nin đi ha. Ok. Thì cái con này là ông nói là bắt ở Việt Nam luôn. Đúng rồi. Của một người bạn ở Vũng Tàu chia lại. Mình không ngờ là, tại vì lúc đó là mình có những con đế này thôi, mình cũng đang là trên đường tìm kiếm những thành viên còn lại của Bảy Chú Lục. Nhưng mà mình không ngờ là nó lại cái con Nin, nó là Nin rồi mà nó còn sọt nữa, mà nó lại tồn tại Việt Nam. Thì cũng là do cái người nuôi cũng may mắn khi mà bắt được nó. Thì mình cũng có một cái duyên, cái may mắn khi mình mua lại được từ người đó. Không, rất là đẹp, rất là hiếm. Con này là rất là độc luôn á. Ok, như vậy là cái video clip của mình á, nãy giờ đến đây là cũng tương đối dài rồi. Đó, hôm nay chủ yếu mục đích của mình qua bên đây á là cà phê, ngắm cá. Đó, mấy anh em sau dịch thì gặp nhau thì mình có rất là nhiều chuyện để mình trao đổi với nhau. Đó, thì bây giờ là xong rồi. Video clip mình đến đây là kết thúc ha. Đó, bên dưới video clip mình có một cái nút đăng ký, subscribe đó các bạn, và một cái chuông FS Sinh Sinh. Nếu các bạn thích cái clip của mình, bấm một cái nút đăng ký cũng như là cái chuông ủng hộ em cho mình động lực ra những cái video hay vụ cho các bạn nha. Mình là Hugo vui, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Chào các bạn. Rồi giờ ông làm cái gì? Chào mọi người nha. Bây giờ mình tiếp tục ra ăn xin tiếp để kiếm bữa chiều cho tụi nó. Vậy ông ngoài ngồi tiếp hả? Đúng rồi. Hôm nay mình có mấy đứa ăn xin chung. Có hẹn